xuân về con thiên đường rực hoa phố ngập nắng vàng gió nổ mát mang vì năm mới viên sao xuyến lòng năm tất nhiên là tất nhiên luôn đó anh Đàn Giang. Rồi xong rồi mình happy new year. Bây giờ là chúc hai vợ chồng hay chúc gia đình là ăn nên làm ra. Rồi rồi cảm ơn Thảo nhiều nha. Rồi rồi chúc anh chị em mình mặc dù là đang ở cái vị thế là nhà nghỉ rồi nha, cũng tham gia với anh chị em mình một thời gian khá lâu thì tình cảm rất quý mà anh chị em mình đến về là rất quý rồi. Rồi xin cảm ơn anh chị em mình nha. Rồi chúc anh chị em mình sắp tới là hưởng một mùa xuân 2001 là vui vẻ tràn đầy hạnh phúc nha. Rồi chúc mừng đi. Mai mốt mùng một tới đây anh cũng bị đỏ nha. Rồi không có mình anh thôi anh tưởng đâu là có rồi sai tiệt đầy đủ ha. Rồi đầy đủ quá nha. Chúc cho con mình bà xã mà làm quá trời. Anh thấy giỏi. Cái này chưa có giỏi phải công nhận đó nha. Chỗ này hơi tối ha. Tự nhiên nó ăn cái tô hành ngò. Tô nhỏ chứ sao. Hành ngò ăn đâu muốn cái muỗng ăn cháo đi. Anh cùng em vào mùa xuân về con thiên đường rực hoa phố ngập nắng vàng gió nổ mát man vì nông mũi biển sao xuyến lòng sớm hôm xin mời nha, xin mời tất cả nè, anh em mình vô nè, đó, rồi vô 1 2 3 vô, rồi được rồi. Mở cái cửa này ra nó sẽ sáng nhưng mà đụng đầu.
chút hương sắc mùa xuân. Xin giữ mãi chút nắng vàng phố biên trong ta hoa mùa xuân. Xin giữ mãi chút nắng vàng phố biên mùa xuân hoa trong ta mùa
chút hương sắc mùa xuân.